Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với Gác Chuyện Nagi, nơi những câu chuyện ngôn tình làm tan chảy trái tim. Trong tập 2, Lăng Tuyết bước sâu hơn vào mê cung cung đình, nơi bí mật xuyên không dần hé lộ và tình cảm nảy nở giữa những lằn ranh nguy hiểm. Liệu liên minh với thái tử có giúp nàng thoát khỏi âm mưu của quý phi, hay ánh mắt thầm lặng của Nhiếp Chính Vương sẽ khiến trái tim nàng rung động? Hãy cùng đắm chìm vào những thử thách nghẹt thở và khoảnh khắc ngọt ngào, chỉ có trên kênh của Nagi. Bấm play ngay thôi. Chương 4, cuộc sống ở vương phủ. Xe ngựa lắc lư trên con đường đá lát dẫn về Đông Cung, nhưng lòng Lăng Tuyết lại nặng trĩu như những đám mây thu xám xịt che khuất bầu trời. Lựa chọn buông tay Mộ Dung Thiên, vị Nhiếp Chính Vương với nụ cười hiếm hoi và khí thế uy quyền, khiến cô day dứt không nguôi. Tiếng động lớn từ vương phủ vọng lại, đình viện sập đổ như biểu tượng cho sự tan vỡ ngầm, vẫn ám ảnh cô. Bên cạnh, Tiêu Phong ngồi im lặng, ánh mắt lấp lánh dưới ánh đèn lồng treo ngoài xe, như đang giấu kín một bí mật lớn lao. Lời thì thầm của anh ta vẫn vang vọng, ta biết ngươi xuyên không, ta cũng vậy. Ta có cách đưa chúng ta về nhà. Lăng Tuyết nhìn anh ta, lòng đầy nghi hoặc xen lẫn hy vọng. Ở thế giới cổ đại này, nơi quyền lực và âm mưu đan xen như tơ nhện, việc tìm thấy một người đồng hương từ hiện đại là điều cô chưa từng dám mơ. Khi xe ngựa dừng lại trước cổng Đông Cung, với những trụ đá khắc rồng uốn lượn dưới ánh trăng, Lăng Tuyết bước xuống, cảm nhận không khí quen thuộc nhưng giờ đây mang theo lớp sương mù bí ẩn. Tiêu Phong dẫn cô vào tẩm điện riêng, nơi những bức bình phong lụa thêu hoa lan che khuất ánh sáng nến, tạo nên không gian riêng tư. Anh ta đóng cửa, rồi quay lại, giọng trầm thấp, "Bây giờ, chúng ta có thể nói chuyện." Lăng Tuyết ngồi xuống ghế gỗ chạm khắc, lòng đầy cảnh giác. Cô suy nghĩ nhanh tình hình, nếu Tiêu Phong thật sự xuyên không, anh ta có thể là đồng minh, nhưng ở chốn cung đình, lòng người khó lường, và bí mật này có thể trở thành vũ khí hai lưỡi. Giống như những bộ ngôn tình trên Jihu mà cô từng say mê, nơi nam chính thường giấu kín quá khứ để bảo vệ nữ chính, nhưng cũng dẫn đến những hiểu lầm chồng chất. Tiêu Phong bắt đầu kể, giọng chậm rãi như dòng sông mùa thu. Ta vốn là một diễn viên nổi tiếng ở thời hiện đại, tên thật là Hoắc Ngôn. Sau một tai nạn xe hơi, ta tỉnh dậy trong thân xác thái tử này. Anh ta dừng lại, mắt nhìn xa xăm. Hệ thống ràng buộc ta với nhiệm vụ đăng cơ. Chỉ khi lên ngôi hoàng đế, ta mới có thể đảo ngược thời gian, trở về quá khứ và cứu vãn mọi thứ. Lăng Tuyết sững sờ, tim đập loạn nhịp. Cô nhớ lại tai nạn của mình, ánh sáng chói lòa và cảm giác rơi tự do, dẫn đến việc tỉnh dậy trong thân xác thái giám. Vậy ta, ở thời hiện đại, ta đã cheat? Cô hỏi, giọng run run. Tiêu Phong lắc đầu, không, ngươi rơi vào trạng thái thực vật. Ta đến đây để cứu ngươi, Lâm Chi, tên thật của ngươi. Lăng Tuyết, hay Lâm Chi, cảm động trước sự chân thành ấy. Trong những câu chuyện ngôn tình cổ trang, nữ chính thường tìm thấy tình yêu qua những bí mật chia sẻ, nhưng ở đây, điều đó còn sâu sắc hơn, một liên minh sinh tồn giữa hai kẻ lạc loài từ hiện đại. Cô suy nghĩ, nhiệm vụ đăng cơ của Tiêu Phong không chỉ là lên ngôi, mà còn là cách để họ thoát khỏi vòng lặp cung đình. Nhưng để thành công, họ phải đối phó với nhị hoàng tử Tiêu Vân và Huyền Ngọc Phi, những kẻ đang âm mưu lật đổ. Mộ Dung Thiên, với vị thế trung lập nhưng quyền lực, có thể là chìa khóa hoặc trở ngại. Chúng ta phải hợp tác, Lăng Tuyết nói, giọng kiên định. Ta sẽ dùng cuốn sách để xây dựng hình ảnh cho ngươi, khiến dân chúng ủng hộ. Từ đó, cuộc sống của Lăng Tuyết ở Đông Cung bước sang trang mới. Không còn là tác giả ẩn danh, cô trở thành cố vấn ngầm cho Tiêu Phong. Mỗi sáng, khi sương mù còn bao phủ những mái ngói cong cong, cô ngồi trong thư phòng, sửa chữa bản thảo dưới sự giám sát của anh ta. Chương này, hãy nhấn mạnh sự anh minh của thái tử, Tiêu Phong gợi ý, tay cầm bút lông chỉ vào trang giấy. Lăng Tuyết mỉm cười, thêm vào những chi tiết tinh tế, thái tử như vị minh quân yêu dân, chiến đấu chống lại âm mưu. Cuốn sách lan truyền, và tin đồn về tình yêu giữa thái tử và Nhiếp Chính Vương trở thành chủ đề bàn tán, vô tình giúp Tiêu Phong nhận được sự ủng hộ từ các quan lại trung lập. Nhưng cuộc sống ấy không thiếu những khoảnh khắc ấm áp. Một buổi tối, khi hoa quế nở rộ ngoài hành lang, tỏa hương ngọt ngào, Tiêu Phong mang đến một bức tranh vẽ tay, hình ảnh một cô gái bên hồ nước, giống hệt Lăng Tuyết. Ta vẽ theo trí nhớ, anh ta nói, tai đỏ bừng. Lăng Tuyết cười khúc khích, ở hiện đại, ngươi là diễn viên, giờ còn kiêm họa sĩ. Những cuộc trò chuyện như thế khiến họ gần gũi hơn, như hai người bạn lạc lõng tìm thấy nhau giữa biển người. Cô nhận ra, Tiêu Phong không chỉ là thái tử cao ngạo, mà còn là chàng trai cô đơn, khao khát một người hiểu rõ tâm can. Giống những nam chính trong ngôn tình Jihu, anh ta dùng hành động để bày tỏ, mang trà nóng khi cô viết khuya, hay che chắn cho cô khỏi những ánh mắt tò mò của cung nữ. Tuy nhiên, sự gần gũi ấy thu hút sự chú ý từ Hoàng hậu Phong nương nương. Một ngày, khi Lăng Tuyết đang dạo bước trong vườn Thượng Uyển, ngắm những bông sen hồng nở muộn, bà triệu kiến cô đến cung Phượng Nghi. Không khí ở đây uy nghi, với những bình hoa sứ trắng muốt và hương trầm lan tỏa. Hoàng hậu ngồi trên ghế chính, ánh mắt sắc bén,
ngươi và thái tử quá thân cận, một thái giám mà dám mơ mộng. Lăng Tuyết quỳ xuống, lòng đầy lo lắng, nhưng dùng trí tuệ để đáp, nương nương, thần chỉ giúp điện hạ xây dựng hình ảnh. Cuốn sách là công cụ, không phải tình cảm. Hoàng hậu im lặng, rồi mỉm cười nhạt, ngươi thông minh. Nhưng nhớ, nếu hại thái tử, ngươi sẽ hối hận. Cuộc gặp ấy khiến Lăng Tuyết nhận ra chiều sâu của âm mưu cung đình. Suy nghĩ, cô thấy rõ, hoàng hậu bảo vệ con trai, nhưng nghi ngờ mọi thứ xung quanh. Huyền Ngọc Phi, chị gái Mộ Dung Thiên, đang lén lút sắp đặt để nhị hoàng tử lên ngôi. Lăng Tuyết bị cuốn vào ván cờ ấy khi bị bắt cóc trên đường từ cung Phượng Nghi. Tỉnh dậy trong một thiền điện tối tăm, cô thấy nhị hoàng tử Tiêu Vân đứng đó, mặt kiêu ngạo, ngươi là nước cờ hay. Hãy hợp tác với ta, dụ thái tử đến đây. Lăng Tuyết vùng vẫy, nhưng bị đá ngã, cơn đau khiến cô mơ hồ. Trong khoảnh khắc ấy, tiếng động vang lên. Tiêu Phong và Mộ Dung Thiên, hai nam nhân từng đối đầu, xuất hiện cùng lúc, cứu cô khỏi bẫy. Tiêu Phong ôm cô, giọng lo lắng, ngươi ổn chứ? Còn Mộ Dung Thiên, mặt lạnh tanh nhưng mắt đầy quan tâm, hạ gục nhị hoàng tử bằng chiêu thức nhanh như chớp. Lăng Tuyết nhìn họ, lòng đầy phức tạp. Đây là nút thắt bất ngờ, nơi tình địch trở thành đồng minh tạm thời. Nhưng khi hoàng đế đến, chứng kiến nhị hoàng tử trong trạng thái mê man ôm chặt một cung nữ, mọi chuyện đảo chiều. Huyền Ngọc Phi bị cấm túc, nhị hoàng tử bị giam giữ. Sau biến cố, Mộ Dung Thiên rời đi, nhưng không quên thì thầm với hoàng hậu, bản vương không quan tâm ai lên ngôi, miễn là đại lương ổn định. Lời anh ta khiến Lăng Tuyết day dứt, anh ta không phải kẻ xấu, mà là anh hùng mệt mỏi với tranh đấu. Trở về Đông Cung, cô và Tiêu Phong củng cố liên minh. Chúng ta phải đẩy nhanh kế hoạch, anh ta nói, mắt sáng rực. Lăng Tuyết gật đầu, nhưng lòng phân vân, trở về hiện đại hay ở lại thế giới này, nơi trái tim cô đang bị kéo giữa hai nam nhân. Cuộc sống ở Đông Cung giờ đây đầy bí mật và cảm xúc. Lăng Tuyết viết sách để ủng hộ Tiêu Phong, nhưng hình bóng Mộ Dung Thiên vẫn ám ảnh. Anh ta gửi quà bí mật như túi thuốc quý, khiến cô mỉm cười. Suy nghĩ sâu hơn, cô nhận ra cốt truyện đang dẫn đến cao trào. Tình yêu tam giác không chỉ là tranh đoạt, mà còn là hành trình tự nhận thức. Ở thế giới cổ đại, cô không còn là người đại diện lạnh lùng, mà trở thành nữ chính mạnh mẽ, dùng trí tuệ chinh phục số phận. Nhưng bí mật xuyên không có thể thay đổi mọi thứ, và Lăng Tuyết biết lựa chọn tiếp theo sẽ quyết định kết cục. Chương 5, bí mật xuyên không. Những ngày sau biến cố ở thiền điện, Đông Cung dường như chìm trong lớp sương mù yên bình, nhưng Lăng Tuyết biết rõ, đó chỉ là vẻ ngoài che đậy cho những dòng chảy ngầm dữ dội. Hoàng đế đã ra lệnh cấm túc Huyền Ngọc Phi và giam giữ nhị hoàng tử Tiêu Vân, khiến phe cánh của họ tạm thời im hơi lặng tiếng. Mộ Dung Thiên, vị nhiếp chính vương từng cứu cô trong khoảnh khắc nguy nan, đã rời đi với lời nói trung lập. Nhưng hình bóng anh ta, với mùi gỗ đàn hương thoang thoảng và ánh mắt sâu thẳm, vẫn lảng vảng trong tâm trí cô. Tiêu Phong, người đồng hành từ hiện đại, giờ đây trở thành chỗ dựa vững chắc, nhưng sự gần gũi ấy khiến lòng cô thêm phần phức tạp. Cô thường ngồi bên cửa sổ tẩm điện, ngắm những cánh hoa rơi lả tả dưới gió thu, tự hỏi liệu trở về hiện đại có phải là kết thúc hạnh phúc hay chỉ là chạy trốn khỏi những rung động đang nảy nở. Một buổi sáng sớm, khi sương mai còn đọng trên những tán cây ngô đồng ngoài sân, Tiêu Phong mời cô đến Ngự Thiện phòng, nơi hương thơm của trà long tỉnh lan tỏa, xen lẫn vị ngọt ngào của bánh quế hoa. Anh ta ngồi đối diện, y phục hoàng bào giản dị nhưng toát lên vẻ anh tuấn, đôi mắt sáng như sao mai. Chúng ta cần nói chuyện rõ ràng hơn, anh ta mở lời, giọng trầm ấm như dòng suối chảy qua khe núi. Lăng Tuyết gật đầu, lòng đầy mong đợi. Từ khi anh ta tiết lộ thân phận xuyên không, cô đã chờ đợi khoảnh khắc này, một liên minh thực sự, không chỉ để sinh tồn mà còn để tìm đường về nhà. Trong những bộ ngôn tình cổ trang trên Jihu mà cô từng đọc, nữ chính thường phải đối mặt với bí mật quá khứ của nam chính, dẫn đến những nút thắt cảm xúc, nơi tình yêu nảy sinh từ sự tin tưởng chia sẻ. Tiêu Phong kể chi tiết hơn về hành trình của mình. Ở thời hiện đại, ta là Hoắc Ngôn, một diễn viên nổi tiếng, từng đoạt giải nam chính xuất sắc. Sau tai nạn, hệ thống ràng buộc ta với nhiệm vụ đăng cơ làm hoàng đế để thu thập số mệnh thiên tử, từ đó đảo ngược thời gian, cứu vãn quá khứ. Anh ta dừng lại, mắt nhìn thẳng vào cô. Ngươi, Lâm Chi, đã chết trong tai nạn ấy, nhưng hệ thống hứa, nếu ta thành công, chúng ta có thể trở về trước khi mọi thứ xảy ra. Lăng Tuyết nghe mà lòng đau nhói. Cô nhớ rõ những ngày ở hiện đại, làm người đại diện, viết sách hải đường vào đêm khuya, cuộc sống bận rộn nhưng tự do. Vậy hệ thống là gì? Một thứ công nghệ tương lai sao? Cô hỏi, giọng đầy tò mò. Tiêu Phong lắc đầu, ta không rõ, chỉ biết nó như một giọng nói vô hình, hướng dẫn ta từng bước. Lăng Tuyết suy nghĩ sâu sắc hơn về cốt truyện của họ. Đây không chỉ là câu chuyện xuyên không đơn thuần, mà là một ván cờ số phận, nơi hai kẻ lạc loài phải hợp lực chống lại dòng chảy lịch sử. Giống như những chuyện ngôn tình trên các nền tảng đọc sách, nam nữ chính thường bị ràng buộc bởi hệ thống hoặc lời nguyền, buộc phải hoàn thành nhiệm vụ để có hạnh phúc.
Nhưng ở đây, chiều sâu nằm ở xung đột nội tâm, Tiêu Phong khao khát cứu cô, nhưng cũng bị cuốn vào tham vọng quyền lực. Còn cô, dù nhớ nhà, lại bắt đầu rung động trước sự chân thành của anh ta và sức hút bí ẩn từ Mộ Dung Thiên. Nếu đăng cơ, chúng ta sẽ mất hết ký ức ở đây. Cô hỏi, giọng lo lắng. Tiêu Phong nắm tay cô, hơi ấm lan tỏa. Không, hệ thống hứa giữ nguyên ký ức, chỉ thay đổi quá khứ để cứu ngươi. Từ khoảnh khắc ấy, họ chính thức lập liên minh. Lăng Tuyết trở thành chiến lược gia ngầm, sử dụng kinh nghiệm từ hiện đại để hỗ trợ Tiêu Phong. Cô đề xuất kế hoạch, sử dụng cuốn Đông Cung Dạ Khuyết để xây dựng hình ảnh anh hùng cho thái tử, đồng thời lan truyền tin đồn tích cực qua các quan lại và dân chúng. Ở hiện đại, đây gọi là marketing, cô giải thích, mắt sáng rực. Chúng ta sẽ biến ngươi thành vị thái tử yêu dân, khiến hoàng đế không thể do dự nữa. Tiêu Phong gật đầu, ấn tượng với sự thông minh của cô. Họ dành hàng giờ trong thư phòng, lập danh sách các bước, thuyết phục Hoàng hậu Phong nương nương tăng cường hậu thuẫn, giám sát động tĩnh của Huyền Ngọc Phi và quan trọng nhất, xử lý những mối đe dọa từ nhị hoàng tử. Những buổi họp bí mật ấy không thiếu khoảnh khắc lãng mạn tinh tế. Một lần, khi đêm khuya gió lạnh thổi qua hành lang, Tiêu Phong phủ thêm áo choàng cho cô. Ngươi lạnh không? Ở đây, ta sẽ bảo vệ ngươi. Lăng Tuyết mỉm cười, lòng ấm áp. Ở hiện đại, ngươi là ngôi sao, giờ làm thái tử, còn biết quan tâm thế này. Tiêu Phong cười khẽ, vì ngươi, ta sẵn sàng học mọi thứ. Những cử chỉ ấy, giống như trong ngôn tình Jihu, nơi nam chính dùng hành động nhỏ để chinh phục trái tim nữ chính, khiến Lăng Tuyết phân vân. Cô nhận ra, liên minh này đang dần biến thành tình cảm sâu sắc hơn, nhưng cô cố kìm nén, vì mục tiêu trở về vẫn là ưu tiên. Tuy nhiên, kế hoạch không suôn sẻ. Một ngày, tin tức dịch bệnh bùng phát ở ngoại ô kinh thành lan đến Đông Cung. Hoàng đế ra lệnh Tiêu Phong xử lý, coi đó là thử thách để chứng minh năng lực. Lăng Tuyết lo lắng, đây là cơ hội, nhưng cũng là bẫy. Nếu thất bại, nhị hoàng tử sẽ lợi dụng. Cô suy nghĩ, dịch bệnh không chỉ là thiên tai, mà còn là công cụ chính trị, phe đối thủ có thể lan truyền tin đồn để hạ bệ thái tử. Họ quyết định đích thân đến vùng dịch, áp dụng kiến thức hiện đại, cách ly, vệ sinh và phân phối thuốc men. Trên đường đi, trong xe ngựa lắc lư qua những cánh đồng lúa chín vàng, Tiêu Phong nắm tay cô, cùng nhau, chúng ta sẽ thắng. Ở vùng dịch, Lăng Tuyết chứng kiến sự thông minh của Tiêu Phong. Anh ta đích thân thăm hỏi dân chúng, phân phối lương thực và thuốc thang, khiến danh tiếng lan rộng. Một người phụ nữ bệnh nặng, nằm trên giường tranh, đưa cho họ một thẻ tre khắc thơ, kết tóc làm phu thê, tình yêu không nghi ngờ. Bà mỉm cười, hai vị trông rất xứng đôi. Lăng Tuyết đỏ mặt, xua tay, chúng thần chỉ là, nhưng Tiêu Phong nhận lấy, tai đỏ bừng, cảm ơn, đây là điềm lành. Khoảnh khắc ấy khiến lòng cô rung động, anh ta không chỉ là đồng minh, mà còn là chàng trai biết trân trọng những điều nhỏ nhặt. Nhưng thử thách thực sự đến khi dược liệu bị cướp. Tiêu Phong triệu tập quan lại, buộc họ hiến thuốc dự trữ. Lăng Tuyết hỗ trợ bằng cách viết những chương sách mới, khắc họa thái tử như vị cứu tinh, lan truyền qua dân chúng. Dịch bệnh được kiểm soát và danh tiếng Tiêu Phong vang dội, khiến hoàng đế khen ngợi, ngươi có đức tính của minh quân. Trở về Đông Cung, họ ăn mừng bằng một bữa tiệc nhỏ, dưới ánh nến lung linh. Tiêu Phong nâng chén, nhờ ngươi, chúng ta gần mục tiêu hơn. Lăng Tuyết mỉm cười, nhưng lòng nặng trĩu khi nhận được quà bí mật từ Mộ Dung Thiên, túi thuốc quý, gửi qua ám vệ. Suy nghĩ lúc này, Lăng Tuyết thấy rõ cao trào đang đến gần. Liên minh với Tiêu Phong là cầu nối về hiện đại, nhưng tình cảm nảy nở khiến cô do dự. Mộ Dung Thiên đại diện cho sự bất ngờ, anh ta không tham quyền, nhưng luôn xuất hiện đúng lúc, như nam phụ si tình trong ngôn tình, sẵn sàng hy sinh vì nữ chính. Cô tự hỏi, liệu hạnh phúc có phải ở hiện đại hay ở thế giới này, nơi trái tim ta đang thuộc về. Những đêm khuya viết sách, cô thêm vào chi tiết tình cảm tinh tế, vô tình khắc họa chính câu chuyện của mình, một cô gái lạc lối giữa hai thế giới, tìm kiếm tình yêu thực sự. Với kế hoạch đăng cơ tiến triển, Lăng Tuyết biết rằng biến cố lớn hơn đang chờ đợi. Bí mật xuyên không không chỉ là chìa khóa trở về, mà còn là thử thách cho trái tim cô. Ở chốn cung đình đầy hoa mộng và nguy hiểm, cô phải chọn lựa, theo lý trí hay theo con tim. Chương 6, âm mưu cung đình. Sau những ngày tháng lăn xả ở vùng dịch ngoại ô, Đông Cung dường như trở thành một ốc đảo yên bình giữa cơn bão tố cung đình. Danh tiếng của Tiêu Phong lan tỏa như hương hoa quế mùa thu, khiến các quan lại trung lập bắt đầu nghiêng về phe thái tử, và hoàng đế thì khen ngợi anh ta là minh quân tương lai. Lăng Tuyết ngồi bên hồ sen trong vườn Thượng Uyển, ngắm những bông hoa hồng nhạt nở rộ dưới nắng chiều dịu dàng, lòng đầy tự hào xen lẫn lo âu. Cô đã dùng mọi kiến thức từ hiện đại để hỗ trợ anh ta, từ cách tổ chức cứu trợ đến lan truyền câu chuyện qua dân gian. Nhưng thành công ấy cũng như con dao hai lưỡi, khơi dậy sự ghen ghét từ những kẻ ẩn náu trong bóng tối. Huyền Ngọc Phi và nhị hoàng tử Tiêu Vân, dù bị trừng phạt tạm thời, chắc chắn không ngồi yên. Trong những bộ ngôn tình cung đấu trên Jihu mà cô từng mê mẩn,
những nhân vật phản diện như họ thường trở lại với âm mưu tinh vi hơn, biến nữ chính thành con tốt thí trong ván cờ quyền lực. Một buổi chiều, khi lá thu vàng úa rơi lả tả trên lối đi lát đá, một mama từ cung Phượng Nghi đến triệu kiến Lăng Tuyết. Hoàng hậu nương nương muốn gặp riêng ngươi, bà ta nói, giọng lạnh lẽo như gió bắc. Lăng Tuyết theo chân, lòng đầy dự cảm chẳng lành. Cung Phượng Nghi lúc này mang vẻ uy nghi quen thuộc, với những bình sứ men xanh lấp lánh dưới ánh nến, nhưng không khí nặng nề hơn bao giờ hết. Hoàng hậu Phong nương nương ngồi trên ghế chạm khắc phượng hoàng, y phục đỏ thẫm thêu chỉ vàng, ánh mắt sắc bén quét qua cô như lưỡi dao. Ngươi đã giúp thái tử rất nhiều, bà mở lời, giọng không lộ cảm xúc. Nhưng sự thân cận ấy khiến ta lo lắng. Một thái giám, sao có thể gần gũi đến vậy? Lăng Tuyết quỳ xuống, tim đập thình thịch. Cô biết hoàng hậu không phải kẻ ngốc, bà đã nghi ngờ từ lâu và thành công ở vùng dịch chỉ khiến bà cảnh giác hơn. Nương nương, thần chỉ là cố vấn, dùng lời văn để ủng hộ điện hạ, cô đáp, giọng bình tĩnh nhưng nội tâm dậy sóng. Suy nghĩ tình hình, Lăng Tuyết nhận ra đây là một phần của cốt truyện cung đình phức tạp. Hoàng hậu bảo vệ con trai bằng cách loại bỏ mọi mối đe dọa tiềm ẩn, kể cả những người vô tội như cô. Bà có thể dùng cô làm mồi nhử để kiểm tra lòng trung thành của Tiêu Phong, hoặc tệ hơn, liên lụy đến âm mưu của phe đối thủ. Giống như những chuyện ngôn tình trên các nền tảng đọc sách, nơi hậu cung là chiến trường của lòng dạ phụ nữ. Hoàng hậu không chỉ là mẹ hiền mà còn là chiến lược gia lão luyện, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ ngai vàng. Hoàng hậu im lặng hồi lâu, rồi ra hiệu cho mama dẫn cô ra ngoài. Ngươi đi đi, nhưng nhớ, ta đang theo dõi. Lời bà như lời cảnh báo, khiến Lăng Tuyết lạnh sống lưng. Trên đường rời cung Phượng Nghi, qua những hành lang dài hun hút với tiếng gió rít qua khe cửa, cô bất ngờ bị một bàn tay che miệng từ phía sau. Mùi hương lạ lẫm, hỗn hợp giữa hoa nhài và thuốc bắc, xộc vào mũi và cô ngất đi trong chớp mắt. Khi tỉnh lại, cơ thể đau nhức, cô thấy mình nằm trên nền đá lạnh lẽo của một thiền điện bỏ hoang trong Ngự Hoa Viên. Xung quanh là những bức tượng Phật phủ bụi, ánh sáng lờ mờ len qua khe cửa sổ vỡ, tạo nên không khí âm u như địa ngục nhân gian. Tiếng cười kiêu ngạo vang lên từ góc tối. Nhị hoàng tử Tiêu Vân bước ra, y phục lụa tím thêu mây bạc, mặt méo sẹo vì ghen tức. Ngươi tỉnh rồi à, tiểu thái giám, hay nên gọi là tiểu mỹ nhân. Hắn ta tiến lại gần, ánh mắt đầy ác ý. Bên cạnh là Huyền Ngọc Phi, dù đang bị cấm túc, nhưng rõ ràng đã lén lút thoát ra, y phục cung trang lộng lẫy nhưng tóc tai rối bù. Ngươi là nước cờ hoàn hảo, bà ta nói, giọng ngọt ngào nhưng độc địa. Dụ thái tử đến đây, chúng ta sẽ bắt quả tang hắn tằng tịu với thái giám, một vết nhơ không gột rửa được. Hoàng đế sẽ phế hắn và ngai vàng thuộc về con trai ta. Lăng Tuyết vùng vẫy, nhưng dây thừng siết chặt cổ tay khiến cô đau điếng. Cô nhận ra toàn bộ âm mưu, đây là bẫy tinh vi, lợi dụng thân phận giả của cô để hạ bệ Tiêu Phong, biến scandal thành công cụ chính trị. Suy nghĩ sâu hơn, Lăng Tuyết thấy rõ chiều sâu của cốt truyện lúc này. Âm mưu không chỉ là tranh quyền đoạt vị, mà còn là sự đối lập giữa lòng trung thành và phản bội trong gia tộc hoàng gia. Huyền Ngọc Phi, chị gái Mộ Dung Thiên, dùng huyết thống để thao túng, nhưng chính điều đó sẽ dẫn đến xung đột nội bộ. Một mô típ quen thuộc trong ngôn tình cung đấu, nơi gia đình trở thành gông xiềng, buộc nhân vật phải chọn giữa máu mủ và công lý. Lăng Tuyết cố gắng giữ bình tĩnh, dùng lời lẽ sắc bén, các người nghĩ hoàng đế sẽ tin. Tiêu Vân vô năng, ngài ấy sẽ không ngồi yên. Tiêu Vân cười lớn, đá vào vai cô, im đi, ngươi chỉ là con tốt thí. Cơn đau lan tỏa, nhưng Lăng Tuyết cắn răng, lòng thầm cầu mong Tiêu Phong nhận ra sự mất tích của cô. Ngoài thiền điện, tiếng bước chân dồn dập vang lên. Tiêu Phong lao vào đầu tiên, kiếm trong tay lóe sáng dưới ánh nến, mặt đầy lo lắng. Lăng Tuyết. Anh ta hạ gục vài thị vệ của Tiêu Vân trong chớp mắt, lao đến bên cô, cắt đứt dây thừng. Nhưng Huyền Ngọc Phi đã chuẩn bị, phun sương mù độc, một loại hương gây tê liệt, khiến Tiêu Phong khuỵu xuống, cơ thể yếu ớt. Lăng Tuyết cũng trúng phải, đầu óc mơ hồ, nhưng cô cố gắng bò đến bên anh ta. Điện hạ, thuốc giải, trong túi. Tiêu Phong mỉm cười yếu ớt, ta mang theo rồi. Anh ta nuốt viên Cửu Thanh Hoàn, công thức bí mật từ Ngự Y, rồi đưa cho cô một viên. Đúng lúc ấy, cửa thiên điện bật tung lần nữa. Mộ Dung Thiên xuất hiện như bóng ma, áo choàng đen bay phần phật, ánh mắt lạnh lùng quét qua căn phòng. Anh ta không nói gì, chỉ vung quạt, vũ khí ẩn chứa lưỡi dao, hạ gục Tiêu Vân và đám thị vệ còn lại. Huyền Ngọc Phi hoảng loạn, A Thiên, cứu tỷ, chúng ta là huyết thống. Nhưng Mộ Dung Thiên quay đi, giọng băng giá, tỷ tỷ, ngươi đã đi quá xa, bản vương không dung túng phản nghịch. Anh ta tiến đến, bế Lăng Tuyết lên, hơi ấm từ ngực anh ta lan tỏa, xua tan cơn tê liệt. Tiêu Phong, dù yếu, vẫn cố đứng dậy, vương gia, đa tạ. Mộ Dung Thiên liếc anh ta, bản vương cứu vì nàng, không phải vì ngươi. Khoảnh khắc ấy khiến Lăng Tuyết bối rối. Hai nam nhân, một dịu dàng bảo vệ, một bá đạo can thiệp, đều vì cô mà liều lĩnh.
Giống như tam giác tình yêu trong ngôn tình Jihu, nơi nữ chính bị kẹt giữa tình cảm chân thành và sức hút nguy hiểm, cô cảm nhận rõ xung đột nội tâm. Tiêu Phong là người đồng hành, hứa hẹn tương lai, Mộ Dung Thiên là bất ngờ, với sự hy sinh thầm lặng khiến trái tim cô rung động. Họ đưa cô ra khỏi thiền điện, nơi hoàng đế đã đến, chứng kiến Tiêu Vân trong trạng thái mê man lao vào ôm một cung nữ, tạo nên cảnh tượng hỗn loạn. Huyền Ngọc Phi bị bắt lại, bị cấm túc nghiêm ngặt hơn, và Tiêu Vân bị đưa vào chiêu ngục. Sau biến cố, Mộ Dung Thiên đưa Lăng Tuyết về Đông Cung, nhưng không ở lại lâu. Trước khi đi, anh ta thì thầm, đừng để hắn lợi dụng ngươi. Bản vương sẽ chờ. Lời ấy như mũi tên xuyên tim, khiến cô day dứt. Tiêu Phong ôm cô, giọng lo lắng, ngươi sợ không? Ta sẽ không để chuyện này xảy ra nữa. Lăng Tuyết lắc đầu, nhưng lòng đầy hỗn loạn. Suy nghĩ, cô nhận ra âm mưu này không chỉ cứu vãn vị thế của Tiêu Phong, mà còn đẩy cao trào tình cảm, cứu giúp từ hai nam nhân củng cố liên minh. Nhưng cũng khơi dậy ghen tuông ngầm, buộc cô phải đối mặt với lựa chọn, tình yêu từ hiện đại hay định mệnh cổ xưa. Những ngày sau, Đông Cung trở nên cảnh giác hơn. Lăng Tuyết tiếp tục viết sách, nhưng giờ đây, mỗi dòng chữ đều mang theo cảm xúc thực, một chương về vị vương gia cô đơn hy sinh vì người mình yêu. Cô biết, cung đình này không chỉ là chiến trường quyền lực, mà còn là nơi trái tim được thử thách. Với âm mưu bị phá, kế hoạch đăng cơ tiến gần hơn, nhưng Lăng Tuyết tự hỏi, liệu cứu giúp hôm nay có phải khởi đầu cho những mất mát lớn lao mai sau? Chương 7, tình cảm nảy nở. Sau khi âm mưu của Huyền Ngọc Phi bị vạch trần, Đông Cung như được bao phủ bởi một lớp ánh sáng dịu dàng, với những buổi chiều chính suôn sẻ hơn và sự ủng hộ từ các đại thần ngày càng vững chắc. Lăng Tuyết thường dạo bước trong vườn hoa, ngắm những bông mẫu đơn đỏ thẫm nở muộn dưới nắng thu nhạt nhòa, lòng đầy suy tư. Sự cứu giúp kịp thời từ Tiêu Phong và Mộ Dung Thiên không chỉ cứu mạng cô mà còn khắc sâu những rung động tinh tế, khiến cô nhận ra rằng cung đình này không chỉ là nơi tranh đoạt mà còn là sân khấu cho những tình cảm phức tạp nảy nở. Tiêu Phong, với sự chân thành và những cử chỉ ấm áp, dần trở thành chỗ dựa, còn Mộ Dung Thiên, dù lạnh lùng xa cách, lại để lại dấu ấn qua lời nói và hành động thầm lặng. Trong những bộ ngôn tình cung đấu trên Jihu mà cô từng theo dõi, nữ chính thường trải qua thử thách thiên tai để sâu sắc hóa tình cảm, biến nghịch cảnh thành cầu nối trái tim, và giờ đây, cô đang sống trong chính kịch bản ấy. Tin tức dịch bệnh bùng phát ở ngoại ô kinh thành lan đến như một cơn gió độc, khiến triều đình chấn động. Hoàng đế triệu kiến Tiêu Phong, giao nhiệm vụ xử lý, coi đó là cơ hội để thái tử chứng minh bản lĩnh. Lăng Tuyết ngồi bên bàn cờ ngọc trong tẩm điện, lắng nghe anh ta kể lại, đây là thử thách lớn, nhưng cũng là lúc để dân chúng thấy rõ ai mới là minh quân tương lai. Cô gật đầu, lòng đầy lo lắng nhưng cũng tràn đầy ý tưởng. Suy nghĩ tình hình, cô nhận ra dịch bệnh không chỉ là tai ương y tế mà còn là công cụ chính trị, phe của nhị hoàng tử có thể lợi dụng để lan truyền tin đồn. Hạ bệ Tiêu Phong, ngược lại, nếu xử lý tốt, nó sẽ củng cố vị thế của anh ta, đẩy nhanh kế hoạch đăng cơ. Giống như mô típ trong ngôn tình cổ đại, nơi nam chính vượt qua thiên tai để chinh phục lòng người, nhưng chiều sâu nằm ở sự hy sinh và tình cảm nảy nở giữa các nhân vật, biến thử thách thành bước ngoặt tình yêu. Họ quyết định đích thân đến vùng dịch, mang theo đội ngũ thái y và lương thực. Trên đường đi, qua những cánh đồng lúa chín vàng óng dưới nắng chiều, Lăng Tuyết ngồi trong xe ngựa bên Tiêu Phong, chia sẻ những kiến thức đơn giản từ kiến thức chung, phải cách ly người bệnh, giữ vệ sinh sạch sẽ và phân phối thuốc men kịp thời. Tiêu Phong nhìn cô, mắt đầy ngưỡng mộ, ngươi luôn có cách, như một vị quân sư tài ba. Những lời ấy khiến lòng cô ấm áp, và trong khoảnh khắc xe lắc lư, tay anh ta vô tình chạm vào tay cô, tạo nên một dòng điện nhẹ nhàng. Lăng Tuyết đỏ mặt, rút tay lại, nhưng nụ cười trên môi anh ta khiến cô nhận ra tình cảm đang lặng lẽ nảy nở, không phải tình yêu cuồng nhiệt, mà là sự gắn bó từ những chia sẻ chung. Đến vùng dịch, cảnh tượng khiến Lăng Tuyết chấn động, những túp lều tranh siêu vẹo, dân chúng hốc hác nằm la liệt, không khí nặng mùi thuốc bắc và nỗi tuyệt vọng. Tiêu Phong không ngần ngại, đích thân thăm hỏi từng hộ, phân phối khẩu phần ăn và thuốc thang. Điện hạ, ngài đừng mạo hiểm, một quan lại khuyên, nhưng anh ta lắc đầu, dân chúng khổ sở, bổn cung sao có thể ngồi yên. Lăng Tuyết hỗ trợ bên cạnh, ghi chép danh sách bệnh nhân và hướng dẫn cách phòng ngừa, lòng đầy kính trọng. Một người phụ nữ già nua nằm trên giường tre, nắm tay cô thì thầm, cô nương, thái tử và cô trông như đôi uyên ương, mắt ngài ấy không rời khỏi cô đâu. Lăng Tuyết cười trừ, nhưng lời ấy khiến cô suy nghĩ, trong cốt truyện này, tình cảm giữa họ đang sâu sắc hóa qua nghịch cảnh, biến liên minh thành mối dây gắn kết trái tim. Nhưng thử thách thực sự đến khi lô dược liệu bị cướp giữa đường. Tiêu Phong triệu tập các quan lại địa phương đến nhà riêng ngoài kinh thành, tổ chức yến tiệc dưới ánh đèn lồng đỏ rực, giọng kiên quyết, các vị phải hiến thuốc dự trữ, nếu không, dân chúng sẽ khổ. Lăng Tuyết ngồi trong phòng riêng, viết những chương sách mới khắc họa thái tử như vị cứu tinh, lan truyền qua các thương nhân để tăng danh tiếng. Đêm ấy, khi yến tiệc diễn ra sôi nổi ngoài sân, một mũi tên bay vèo qua cửa sổ phòng cô, mang theo túi quà nhỏ,
đầy thuốc men quý giá và túi chống muỗi. Cô ngửi thấy mùi gỗ đàn hương quen thuộc, lòng rung động, Mộ Dung Thiên, sao anh ta biết? Ám vệ đuổi theo, nhưng cô gọi lại, đừng, khí công của ngài ấy không ai bắt kịp. Khoảnh khắc ấy khiến Lăng Tuyết suy nghĩ sâu hơn về cốt truyện tình cảm. Mộ Dung Thiên, dù không tham gia trực tiếp, luôn xuất hiện gián tiếp qua những cử chỉ quan tâm, món quà này không chỉ cứu vùng dịch mà còn là lời tỏ tình thầm lặng. Giống nam phụ trong ngôn tình Ji-hu, nơi anh ta hy sinh từ xa để bảo vệ nữ chính, tạo nên xung đột nội tâm cho cô. Tiêu Phong, với sự gần gũi hàng ngày, đại diện cho tình yêu chân thành, xây dựng qua hành động chung, còn Mộ Dung Thiên là sức hút bí ẩn, khiến trái tim cô phân vân giữa an toàn và phiêu lưu. Cô mất ngủ đêm ấy, cầm thẻ tre từ người phụ nữ bệnh nặng, khắc lời thơ kết tóc làm phu thê và so sánh với túi thuốc từ Mộ Dung Thiên. Lòng đầy hỗn loạn, liệu tình cảm này nở này có phải định mệnh hay chỉ là ảo mộng trong cung đình? Với nỗ lực không ngừng, dịch bệnh được đẩy lùi. Tiêu Phong dẫn binh lính truy quét bọn cướp, đoạt lại dược liệu và cứu dân chúng bị bắt. Danh tiếng anh ta vang dội, hoàng đế Long Nhan đại hỉ, khen ngợi trong triều, ngươi có tài đức của bậc đế vương. Trở về Đông Cung, Lăng Tuyết tiếp tục viết sách, nhưng giờ đây, mỗi chương đều mang theo cảm xúc thực, một vị thái tử anh hùng bên cạnh người phụ nữ thông minh và bóng dáng vị vương gia cô đơn từ xa. Tiêu Phong tặng cô một chiếc vòng ngọc để cảm ơn và để nhớ. Lăng Tuyết đeo lên, lòng ấm áp, nhưng khi nhìn túi thuốc từ Mộ Dung Thiên, cô tự hỏi, tình cảm này đang nảy nở, nhưng liệu có kết trái giữa cơn bão tố cung đình? Những ngày yên bình ngắn ngủi ấy khiến Lăng Tuyết nhận ra chiều sâu của cốt truyện, dịch bệnh không chỉ là thử thách quyền lực mà còn là chất xúc tác cho tình yêu, đẩy tam giác tình cảm lên cao trào. Cô, nữ chính bất đắc dĩ, phải đối mặt với sự lựa chọn, theo Tiêu Phong về hiện đại hay để trái tim dẫn dắt đến Mộ Dung Thiên. Giống những câu chuyện trên Ji-hu, nơi thiên tai làm sâu sắc mối quan hệ, biến nghịch cảnh thành hoa mộng tình yêu, Lăng Tuyết biết rằng biến cố tiếp theo sẽ quyết định tất cả. Những âm mưu cung đình và rung động trái tim đang đẩy câu chuyện lên cao trào. Lăng Tuyết sẽ chọn con đường nào khi đứng giữa hai nam nhân định mệnh? Tập 3 sẽ hé lộ kết cục đầy bất ngờ, các bạn đừng bỏ lỡ trên Gác Truyện Nagi nhé. Hãy nhấn like, chia sẻ video và để lại bình luận dự đoán cái kết cho Lăng Tuyết. Nagi rất mong được nghe cảm nhận của các bạn. Hẹn gặp lại!